Xin chào cả nhà, hôm nay là Hội Xe và cũng được vinh dự giao xe về Sài Gòn Việt Travel của anh Trung đẹp trai. Và cũng rất là cảm ơn anh Trung đã ủng hộ Haeco và đến tận nhà máy bàn giao xe. Và kính chúc anh Trung và công ty làm ăn đại phát và luôn luôn ủng hộ Haeco. Dạ, cảm ơn anh Trung rất là nhiều ạ. Dạ, cảm ơn cả nhà. Khi bàn giao xe về cho anh Trung thì hai xe cũng lăn bánh từ nhà máy về Sài Gòn nha. Đây, hai xe chuẩn bị lăn bánh ra khỏi nhà máy về Sài Gòn cả nhà.